Hello tất cả mọi người, mình là Nam, mình đến từ English Talk và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau làm cái topic IELTS Life Events là các cái sự kiện trong cuộc đời. Đầu tiên chúng ta sẽ đến hai câu General Information, tức là hai câu thông tin chung của đề bài. Vẫn như mọi khi người ta hỏi về công việc và nghề nghiệp của mình. Câu đầu tiên là Do you work or study? Bạn đi làm hay là đi học? Thì như mọi khi mình sẽ trả lời rằng là mình là một sinh viên năm nhất. Well, currently I am a freshman at a university in Vietnam, and I'm looking for some part-time jobs in the near future. Câu 2 là What do you study? Or what is your job? Bạn học ngành gì hoặc là bạn làm việc gì? Thì mình sẽ trả lời rằng là I'm specialized in là tôi đang chuyên về specialized in bằng nghĩa về nó là majored in chuyên ngành. Well, hoặc có thể nói là my major is ngành của tôi là hoặc là my specialization is my major is the English language. Ngành của tôi là ngôn ngữ Anh, the English language. Kinh tế thì có thể là economics, chính trị là politics, công nghệ thông tin là information technology, khoa học máy tính sẽ là computer science, có rất nhiều ngành nghề. Bây giờ mình sẽ đến lượt part 1 của chủ đề life events. Câu 1. Do you often celebrate your birthday? Bạn có thường xuyên celebrate là kiểu ăn mừng cái ngày sinh nhật của bạn không? Thì hiển nhiên là người nào cũng sẽ ăn mừng đúng không? Thì mình nói rằng là well, I celebrate my birthday every year. So on this special occasion, I usually go out with my friends and have a very nice dinner at a fancy restaurant. Or if I don't, I'll stay at home to cook a sumptuous meal with my family. Mình nói rằng là vào cái dịp đặc biệt này ấy, thì mình sẽ go out with my friends và have a nice dinner, là có một bữa tối ngon at a fancy restaurant, ở một nhà hàng rất là sang chảnh. Hoặc là có thể mình sẽ stay at home, mình ở nhà và mình cook a sumptuous dinner with my family, là tôi sẽ nấu một cái bữa tối sumptuous là kiểu rất là thịnh soạn, rất là đầy đủ các món ăn với gia đình của tôi. Câu 2 là Do you like giving birthday gifts to your family and friends? Bạn có thích tặng quà sinh nhật cho các thành viên gia đình và bạn bè không? Thì mình nghĩ rằng có, bởi vì là cái món quà sinh nhật đấy nó không chỉ là một cái giá trị về mặt vật chất mà nó còn thể hiện một cái món quà tinh thần rất là lớn. So I always give birthday gifts to all my family members and my friends because I don't think it's all about the materialistic value of the gift, but also the gift is a symbol of our gratitude and our love for that person. Mình nói rằng là nó không chỉ về cái giá trị vật chất là materialistic value. Materialistic là vật chất, value là giá trị. Tức là tặng quà nó không chỉ là về giá trị vật chất mà nó còn là một cái biểu tượng. It's a symbol of gratitude, về lòng biết ơn và tình yêu đối với cái người đó. Thế nên là đây là một cái lý do mình tặng quà sinh nhật. Câu 3 là How are weddings celebrated in your country? Đám cưới được ăn mừng như thế nào của quốc gia của bạn? Thì mình nghĩ rằng là ở Việt Nam thì cái lễ cưới nó sẽ rất là hoành tráng và nó sẽ rất là kiểu đầu tư hơn là ở các quốc gia khác ấy. Nhất là các quốc gia phương Tây thì mình sẽ nói như vậy. Well, I believe as far as I'm concerned, I think that weddings in Vietnam are celebrated in a much more grander scale compared to Western countries. So we would have about 2 to 3 days of celebrating the ceremony, and then after that, about 1 week or 2 week, we will still have even larger events. Mình nói rằng là ở Việt Nam ấy thì đám cưới được tổ chức ở một cái quy mô rộng hơn, at a grander scale. Grander là rộng hơn compared to Western countries, là so với các quốc gia phương Tây. Và ở Việt Nam thì
weddings nó sẽ kéo dài khoảng 2 đến 3 ngày về phần ceremony là phần nghi lễ, và sau khoảng 1-2 tuần thì mình vẫn sẽ có những cái buổi như kiểu là gatherings, là kiểu buổi gặp mặt ấy, và những cái buổi này thì nó sẽ còn lớn hơn, larger, đúng không? Câu 4. Traditionally, at what age do people often get married in your country? Truyền thống, theo như cách truyền thống ấy thì mọi người ở quốc gia của bạn thường cưới khoảng tuổi bao nhiêu, vào khoảng tuổi bao nhiêu? Thì truyền thống thì ở Việt Nam mình nghĩ rằng mọi người cưới khá là sớm, còn bây giờ thì hiện đại nên là mọi thứ đã khác rồi. Well, conventionally, I think that people get married pretty early in my country. I remember that in the past, people used to get married when they were about like 14 to 15, and their parents would always choose whom they would get married to, but now everything is just so different. Mình nói rằng là conventionally, từ này có thể dùng bằng với cả traditionally, là theo như cách truyền thống ấy thì Việt Nam cưới khá là sớm, và trong quá khứ thì mọi người người ta từng used to get married when they were 14 or 13, cưới khi khoảng tầm 13, 14, 15 tuổi, và bố mẹ sẽ là người quyết định họ cưới ai. Parents would choose whom they would get married to. Bố mẹ sẽ chọn là con cái phải cưới ai. Và câu 5 là how do students celebrate their school or university graduation? Học sinh sẽ ăn mừng cái tốt nghiệp tốt nghiệp cấp 3 hoặc là tốt nghiệp đại học như thế nào? Thì mình sẽ chia sẻ theo trải nghiệm cá nhân của mình. Well, because I just graduated from high school, so I know pretty well about this. So when students graduate from high school or university, they would go out with their friends on a picnic trip, or maybe that picnic trip would include the teachers as well, and they would get drunk, they would go to different places, and it's really fun, to be honest. Mình nói rằng là sau khi mà tốt nghiệp ấy thì học sinh có thể sẽ đi một cái picnic trip, là một chuyến đi picnic, và cái chuyến picnic đó thì có thể sẽ bao gồm cả it can even include the teachers, sẽ bao gồm cả các giáo viên, include the teachers, và mọi người sẽ get drunk, mọi người sẽ kiểu uống say, mọi người sẽ do some very fun activities, mọi người sẽ làm những hoạt động rất là vui, hoặc là những cái bonding activities. Bonding activities có thể hiểu là những cái hoạt động mà kiểu gắn kết mọi người với nhau. Câu 5, đó là câu 5 của mình. Bây giờ mình sẽ đến là part 2. Part 2 ở đây đề bài là describe a moment in life when you felt very proud of yourself. Miêu tả một cái khoảnh khắc trong cuộc đời khi mà bạn cảm thấy rất tự hào về bản thân mình. Mình có những câu sau đây. What the accomplishment or achievement is. Cái thành công, cái thành tựu đó là gì? Hai từ này bằng nghĩa với nhau nhé, accomplishment và achievement. When it happened, nó xảy ra lúc nào? How you were able to achieve it, bạn đã đạt được nó bằng cách nào? Và explain why you felt proud of yourself, giải thích tại sao bạn lại cảm thấy hạnh phúc về bản thân, cảm thấy tự hào về bản thân. Thì mình sẽ miêu tả về cái lần mình được điểm IELTS. Ok. So if I have to describe a moment in my life when I took really great pride in myself, that was probably back when I received the IELTS result. Mình nói rằng là nếu như phải miêu tả một cái thời điểm mà mình cảm thấy rất tự hào về bản thân, mình đã dùng một cụm từ là take great pride in myself. Take pride in something bằng nghĩa với cả là be proud of something, là tự hào về cái gì đấy. Và mình nói là đó là khi mà mình received my IELTS test score, là khi mà mình nhận được cái điểm thi IELTS của mình. So back then, it was about a year ago when I was in 12th grade. Mình nói rằng là khoảng một năm trước khi mà mình đang học lớp 12, 12th grade. So I really took the IELTS test just to evaluate my skills and to see how good I was. Tôi chỉ tham gia kỳ thi IELTS để evaluate, là đánh giá cái năng lực của tôi, evaluate my ability,
and to see how good I was, xem tôi tốt như thế nào. And I didn't really expect too much. I remember that my initial aim was an 8.0. Cái initial aim của mình là cái mục tiêu ban đầu. Initial aim was 8.0 là 8.0 was 8.0. Và mình không mong chờ quá là nhiều. I didn't expect too much. Và mình đã không mong chờ. And to be honest, after I took the test, I was really sad. I was dejected because I thought to myself, I completed the test very bad, and I thought that my score would not be very high, and maybe I would just achieve a 7.5. To be honest, mình nói rằng là sau khi thi xong ấy thì mình rất là dejected, tức là mình rất là buồn, mình rất là không vui, bởi vì mình nghĩ rằng mình làm bài rất là kém. I thought to myself, tôi nghĩ rằng I didn't complete the test successfully, tôi không hoàn thành bài thi thành công. And I thought that I couldn't pass it with flying colors. Là tôi đã không thể hoàn thành nó with flying colors. Cụm từ này có nghĩa là với điểm số cao. Và mình nói rằng là mình chỉ mong mình được tầm 7.5. I only expected to accomplish a 7.5. Mình chỉ mong mình được tầm khoảng 7.5 thôi. Okay. So when I got home, I was sad about 2 to 3 weeks. I always anticipated the test score. I was nervous and worried all the time. Thì mình anticipate là mình rất mong chờ cái điểm số, the test score. Mình luôn luôn nervous. I was always nervous. Luôn luôn kiểu rất là hồi hộp. Mình rất là worried. Mình rất là lo lắng. Và and during that period of time, I always overthought. I was always overthinking. Thì mình luôn luôn overthinking là kiểu mình luôn nghĩ quá. I always thought to myself that this would be the greatest failure in my life until that moment. Mình nói rằng là cái này nó sẽ là cái greatest failure, nghĩa là cái thất bại lớn nhất in my life, thất bại lớn nhất trong đời tôi cho đến lúc đó, until that moment. Và bây giờ mình sẽ nói về cái lý do tại sao nó lại là cái sự kiện mà mình rất tự hào. So on that fateful day, fateful ở đây có nghĩa là định mệnh. Vào cái ngày định mệnh đó, I received the test score and I opened it and I was shocked. I was really surprised. Tôi rất là bất ngờ, tôi rất là shocked. And the test score said I achieved an 8.5 out of 9. So almost a perfect score. Thì tôi đã đạt được 8.5 trên tổng là 9, một cái điểm số gần như là hoàn hảo, an almost perfect score. And I was over the moon. Tôi đã rất là hạnh phúc. Over the moon là cực kỳ hạnh phúc. Bằng nghĩa về nó mình có thể dùng cụm từ là on cloud 9, trên tầng mây thứ 9. I didn't even expect to achieve an 8.0 and then the test score came out. Cái điểm số thì nó came out, tức là nó được lộ diện ấy. Thì it turned out that I achieved an 8.5. Turned out là hóa ra tôi lại đạt được điểm số là 8.5. So that was probably the best moment in my life when I felt really proud of myself. Đó có lẽ là cái khoảnh khắc tuyệt nhất trong đời tôi mà tôi cảm thấy cực kỳ tự hào về bản thân. But now when I rethink about it, I don't think that it was about luck or anything, but it was my efforts. Tôi nghĩ nó không phải là may mắn, luck, mà nó là cái công sức của tôi, efforts. I strived a lot to achieve that score. Strive to là phấn đấu để đạt cái gì đấy. I strive to achieve that score through hard work. Bằng việc là through hard work là làm việc chăm chỉ. I was really diligent. During that period of time when I was preparing for the IELTS test, I always stayed up until late nights. Tôi luôn luôn thức đến tận đêm, stayed up until late nights to prepare for the test. And
I cannot it would be very disappointing if I didn't achieve at least an 8.0. Nó sẽ khá là thất vọng khi mà tôi không đạt được ít nhất là một điểm số là 8.0. Và bây giờ là câu cuối cùng, tại sao bạn lại tự hào về bản thân? Thì tôi nghĩ I believe that achieving an 8.5 in the IELTS test was a turning point in my life. Turning point có nghĩa là một cái bước ngoặt. A turning point in my life. It was one of the greatest milestones in my life that it marked a transition from a very shy, from a very insecure boy to a very confident guy. Mình nói rằng là it marked, nó là một cái important milestone. Milestone có nghĩa là cột mốc, và nó đã đánh dấu cái sự chuyển mình. It marked a transition từ một cậu bé nhút nhát, tự ti, from a shy, insecure boy to a confident guy, thành một người rất là tự tin. Và đó là lý do mà mình cảm thấy tự hào. Bây giờ sẽ đến lượt part 3. Đây là part 2 và đây sẽ là part 3. Câu đầu tiên: Do you think that schools or companies should allow students or workers to have a free day off during their special life events? Bạn có nghĩ rằng công ty hoặc là trường học thì nên cho học sinh hoặc là nhân viên được nghỉ một ngày trong vào những cái ngày quan trọng của cuộc đời họ hay không? Thì mình nghĩ rằng rất nên, bởi vì là đầu tiên nó sẽ giúp học sinh sinh viên hoặc là nhân viên của công ty được cảm thấy rất là thư giãn, và họ sẽ được tận hưởng cái khoảnh khắc quan trọng của cuộc đời họ, và họ sẽ có cái tinh thần để làm việc hơn. Cái khí thế của họ sẽ được tăng cường hơn, đúng không? Thì I think that it is very necessary for companies or schools to permit students or workers to have a free day off during their special life events. First of all, because this would make them feel relaxed. So when they have a free day off, they would have the time to really treasure and to enjoy the special moments of their life. And additionally, after having a day off to celebrate their special life events, their morale would be boosted and they would work more effectively. Mình nói rằng đầu tiên khi mà họ được nghỉ ấy, thì họ sẽ cảm thấy relaxed, là cảm thấy rất là thư giãn, và họ sẽ có cái thời gian để enjoy, để tận hưởng, và để to treasure là để nâng niu những cái khoảnh khắc quý giá của cuộc đời, special moments of their life. Và ngoài ra sau khi họ nghỉ xong thì cái morale của họ, tức là cái từ morale này có nghĩa là cái khí thế của họ sẽ được tăng cường, là would be boosted, và do đó thì họ sẽ làm việc hiệu quả hơn. They would work more effectively. Câu 2 là why is it important to take photos or videos of our special events? Tại sao cái việc chụp ảnh hoặc quay video lại các sự kiện quan trọng nó lại rất là cần thiết? For this question, I believe that even if we trust our memory completely, sometimes it cannot be as effective as the power of a camera, because sometimes we, as humans, we tend to forget things a lot, so that if we do not use a camera to take photos or to capture videos of our special events, when we get old, we will eventually forget all of them. So it's really necessary to do these actions. Mình nói rằng là kể cả chúng ta có tin tưởng bộ não của mình, if we trust our memory completely, thì chúng ta cũng không thể chắc chắn rằng là chúng ta sẽ nhớ được tất cả mọi thứ. We cannot be certain that we will remember everything. Khi mà chúng ta già đi ấy, khi mà when we get older, thì cái trí nhớ của mình nó sẽ kém đi, đúng không? Our memory will also be worse, sẽ kém đi, và do đó thì chúng ta phải nhờ vào camera để chụp ảnh hoặc quay video thì chúng ta mới có thể nhớ được hết mọi thứ. In what way can we keep memories of our special occasions? Chúng ta có thể giữ kỷ niệm về những cái gì đặc biệt bằng những cách nào? First of all, I think that one way we can use to keep memories of our special occasions is
using a camera to photograph or to capture videos of our special life events, because when we get old or when we want to like uh, look back on it, we can look at the photos or the videos to get a feeling of it. Thì mình có thể, đầu tiên là mình có thể photograph, là mình có thể chụp ảnh, hoặc mình có thể take videos là quay video. Thì khi mà mình già đi, hoặc là khi mình muốn nhìn lại nó, khi mà mình muốn look back on it, thì mình có thể nhìn vào những cái video và những cái ảnh này. Đó là cách đầu tiên. Và cách thứ hai là mình có thể mình có thể mình có thể tận hưởng cái sự kiện đó hết mình, bằng cách là mình không tập trung vào những cái điện thoại quá là nhiều, và mình thật sự là mình chìm đắm cho bản thân trong cái sự kiện đó. Secondly, to like I believe that to fully keep the memories of our special occasions, we should not abuse the power of cameras, but instead we should allow ourselves to immerse in the occasions and to enjoy the occasions to the fullest extent. Mình nói rằng là mình không nên abuse, là không nên lợi dụng cái máy ảnh quá nhiều, mà mình phải immerse, mình phải chìm đắm vào trong cái sự kiện, và mình phải tận hưởng nó đến cái mức độ tối đa, là to the fullest extent. Câu 4 là should people spend a lot of money to celebrate happy occasions in their life? Người ta có nên tiêu nhiều tiền để tận hưởng những cái sự kiện đặc biệt trong đời hay không? I think that this depends on the financial situation of each person. Tôi nghĩ rằng cái này thì nó tùy thuộc vào cái financial situation, là cái tình trạng tài chính của mỗi người. If they are rich, if they are wealthy, nếu như họ giàu thì they can expand là tiêu. They can expend a lot of money to celebrate happy occasions. It's their choice. But if you are not really well off, nếu như bạn không quá là well off, nghĩa là nếu bạn không quá khá giả, well off là khá giả, thì you do not have to spend a lot of money to celebrate happy occasions, because it doesn't take much money to be happy. It's not necessary. If you can spend a lot of money, yeah, then it's good. But if you cannot, it's not really a problem. Mình nói rằng là bạn không cần phải dành quá nhiều tiền, bởi vì là tiền không thực sự quan trọng. Nếu như bạn có tiền thì it's good, nó tốt thôi. Nhưng mà nếu bạn không có thì cũng không sao, cũng không phải vấn đề. It's not a problem. Câu 5. What are some ways to give our family and friends a memorable time on their special days? Những cách nào để chúng ta có thể cho bạn bè và gia đình một cái thời gian đáng nhớ vào những ngày đặc biệt của họ? Thì mình có thể nghĩ rằng đầu tiên là tặng họ những món quà để họ có thể nhìn lại sau này. Ngoài ra mình có thể cho họ những cái bất ngờ. I think that to give our friends and our family a memorable time on their special life events, we can surprise them by giving them some gifts. For example, a book, a pen, or some items that they can use daily. Mình có thể cho họ những cái items, là những cái đồ dùng mà họ có thể sử dụng hàng ngày. Nên là so that they will always be reminded of that special event. Thế nên là họ sẽ luôn được nhắc nhở về cái ngày đặc biệt đó nếu như họ dùng nó hàng ngày. Reminded of là được nhắc nhở về. Thì đó là cách mà chúng ta có thể cho họ một thời gian đáng nhớ. Đây là câu thứ 5 trong part 3. Và vừa rồi là topic live events ở trong IELTS Speaking. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và mong là mình đã giúp được các bạn. Goodbye và see you again.